Hồi nay mình hớt đồ đinh hối được không anh? Cái đinh vuông hớt hoài rồi chứ. Mình hớt đây lỗ này cắn mắt ở đây đinh vuông hớt nhưng mà ở trên thì xuống là đinh hối. Mình chơi vậy mới đập chứ mình chơi cái vuông chứ hoài. Anh suốt ngày cái vuông cái vuông được không? Vuông hả? Mình đinh hối đi chơi đủ kiểu. Đâu ở nhà nha. Thằng Trăng nha, tóc máy hơi sẹt nha anh em. Nghe chở quả nha. Lại đi chứ giờ bao nhiêu làm nhiêu nha. Tông này là chiên hết đinh vuông anh em nào mà chiên về tông đơ hết đinh vuông thì loại này nha, bao luôn đó. Chơi đinh hối đi rồi không chịu mày hoài hết biết bao nhiêu rồi đó. Vô là thấy bằng cái không thôi sao mà thấy trên ba cái chỉ một với ba cái đi rồi ngồi quất luôn đúng không anh? Rồi ok anh chạy trước đi. Thank you.